Em bé ơi, thức dậy nào. Hôm nay mẹ sẽ đọc cho con các bài thơ trong cái cuốn thơ của nhà thơ Trần Đăng Khoa nha. Bài thơ đầu tiên là bài thơ về con bướm vàng. Bài thơ có tên là Con bướm vàng. Con bướm vàng, con bướm vàng, bay nhẹ nhàng trên bờ cỏ. Em thích quá, em đuổi theo. Con bướm vàng, nó vỗ cánh vút lên cao. Em nhìn theo, con bướm vàng, con bướm vàng. Bài thơ tiếp theo là cái sân. Em thường rạ cái nong, ra giữa sân ngồi học. Những đêm có trăng mọc, em chơi cho đến khuya. Thường là xỉa cá mè, hay là mèo đuổi chuột. Những lúc mưa sậm hột, em bắt cái vòi cau, chạy vào giữa chung sâu. Khi trời râm em vẽ, vẽ cô tiên lặng lẽ, rải hoa trên bầu trời. Thế là bao đồng lúa cứ chín vàng, vàng tươi. Bài thơ Trông Trăng. Trông trăng, đêm nay trăng đang rằm. Trăng như cái mâm con, ai treo ông cao thế. Ông nhìn đàn em bé, muốn khoe có mặt tròn. Dưới sân em trông trăng, có quả thị thơm lừng. Nại chuối tiêu thơm mát, ông trăng nhìn thấy xôi. Là ông nhếch miệng cười, áng chừng ông thích lắm. Trăng nở vàng như xôi. Em chạy nhảy tung tăng, mùa hát quanh ông trăng. Em nhảy trăng cũng nhảy, mái nhà ướt mọc ánh vàng. Khuya không trông trăng nở, trăng thập thò ngoài cửa. Muốn rủ em đi chơi, bồng bềnh trăng trôi. Bài thơ Con chim hay hót. Con chim nó đậu cành tre, bay ra cành chè. Nó hót hay hay, hót rằng cây phi lao này mấy anh bộ đội trồng ngày ra đi. Phi lao mới nói rầm rì rằng anh bộ đội mai kia lại về. Con chim nó đậu cành tre, bay ra cành chè. Nó hót hay hay. Bài thơ Gà con líp nhíp. Ngoài sân lội mấy chú gà líp nhíp, đi tìm mồi cùng mẹ bắt giun sâu. Trời mưa lâm thâm làm các chú ướt đầu. Chú rùng mình giọt mưa rơi khỏi cánh. Trời mưa to hơn, sau rồi đâm ra tạnh. Chú chẳng dụ lông bởi mãi bắt giun sâu. Nhưng nắng to chú vẫn khô đầu. Đôi mắt tròn trong như hai giọt nước. Hai giọt nước không bao giờ khô được.
Bài thơ Cây Đa. Cây đa, làng em có cây đa, bên mương nước giữa đồng, lá xanh dòng nước bạc, biển lúa vàng mênh mông. Cây đa gọi gió đến, cây đa vẫy chim về, đa mỗi ngày một lớn và nuôi thêm nhiều ve. Dưới bóng đa con trâu thong thả nhai hương lúa, đụng đỉnh đàn bò về, luôn hồng như đốm lửa. Trưa nắng lóe trên đầu, các bác làm ngậy mát, vòm đa rì rào xanh, ve kêu muôn lá quạt. Bài thơ Con Trâu Đen Lông Mượt. Con trâu đen lông mượt, cái sừng nó vênh vênh, nó cao lớn lênh khênh, chân đi như đập đất. Trâu ơi, ăn cỏ mật hay là ăn cỏ gà? Đừng ăn lúa đồng ta, lúa của mẹ của cha phải cấy cày vất vả. Trâu ơi, uống nước nhá, đây rồi nước mương trong. Có ánh mặt trời hồng, có ánh mặt trăng tỏ, bờ mương xanh mướt cỏ, của trâu đấy tha hồ. Trâu cứ chén cho no, ngày mai cày thật khỏe, đừng lo đồng nứt nẻ, ta có máy bơm rồi. Khó nhọc mấy mùa thôi, sau thì trâu được nghỉ, máy cày rồi có nhé, trâu chỉ còn vui chơi. Hích cái mũi trâu cười, nhè cả hàm răng sún. Bài thơ Ò Ò O. Ò Ò O, Ò Ò O, tiếng gà tiếng gà, dục quả na mở mắt tròn xoe, dục hàng tre đâm măng nhọn hoắt, dục buồng chuối thơm lừng trứng cuốc, dục hạt đậu nảy mầm, dục bông lúa uốn câu, dục con trâu ra đồng, dục đàn sao trên trời chạy trốn, gọi ông trời nhô lên rửa mặt, ôi bốn bề bát ngát tiếng gà. Ò ò ò, ò ò ò. Bài thơ Mưa. Mưa, sắp mưa, sắp mưa, những con mối bay ra,
Mũi trẻ bay cao, mũi già bay thấp. Gà con rối rít tìm nơi ẩn nấp. Ông trời mặc áo giáp đen ra trận. Muôn nghìn cây mía múa gươm. Kiến hành quân đầy đường. Lá khô, gió cuốn, bụi bay cuồn cuộn. Cỏ gà rung tai. Nghe bụi tre tần ngần gỡ tóc. Hàng bưởi đu đưa bế lũ con đầu tròn trọc lóc. Chớp rạch ngang trời khô khốc. Sấm ghé xuống sân khanh khách cười. Cây dừa sải tay bơi. Ngọn mùng tay nhảy múa. Mưa, mưa ù ù như say lúa. Lụp bụp rơi, rơi. Đất trời mù trắng nước. Mưa chéo mặt sân. Sủi bọt cóc nhảy chồm chồm. Chó sủa, cây lá hạ hê. Bố em đi cày về. Đội sấm, đội chớp, đội cả trời mưa. Bài thơ Trăng ơi từ đâu đến. Trăng ơi từ đâu đến, hay từ cánh đồng xa. Trăng hồng như quả chín, lơ lửng trên trước nhà. Trăng ơi từ đâu đến, hay biển xanh dịu kỳ. Trăng tròn như mắt cá, chẳng bao giờ chớp mi. Trăng ơi từ đâu đến, hay từ một sân chơi. Trăng bay như quả bóng, đứa nào đã lên trời. Trăng ơi từ đâu đến, hay từ lời mẹ ru. Thương củi không được học, hú gọi trâu đến giờ. Trăng ơi từ đâu đến, hay từ đường hành quân. Trăng soi chú bộ đội và soi vàng góc sân. Trăng ơi từ đâu đến. Trăng từ đâu từ đâu, trăng đi khắp mọi miền. Trăng ơi có nơi nào sáng hơn đất nước em. Bài thơ Kể cho bé nghe. Kể cho bé nghe, hay nói ầm ĩ là con vịt bầu. Hay hỏi đâu đâu là con chó vện. Hay chăng dây điện là con nhện con. Ăn no quay tròn là cối xay lúa. Mồm thở ra gió là cái quạt hòm. Không thèm cỏ non là con trâu sắt. Rồng phun nước bạc là chiếc máy bơm. Dùng miệng nấu cơm là cua là cày. Chẳng vui cũng nhảy là chú cao cao. Đêm ngồi đếm sao là ông cóc tía. Rượu ran cành khế là cậu chiếc trè. Hay múa sập xòe là cô chim trị.